Ok, hello anh em. Chào mừng anh em quay trở lại với kênh YouTube của Motor Station, và trong cái clip hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với cái quest chính. Ở trong trận chiến lần trước, trong clip lần trước chúng ta đang dang dở cái trận chiến với cái con boss cuối cùng, nó tên là Fire Claw, là một bản nâng cấp của Frost Claw, và đánh mỏi tay mà nó không chết. Và hôm nay đây mình sẽ tiếp tục nốt, chắc đây là con boss cuối rồi. Thì nguyên buổi chiều mình ngồi mình record 3 cái clip liên tục thì đây là clip thứ ba. Mong là trong cái clip này thì chúng ta sẽ phá đảo con game này. Và ok, mình bắt đầu trận chiến nhá. Mình cũng chả nhớ là đang ở đoạn nào nữa. Thì đây, cụ thể thì trong lúc mình đang đánh thì cái tháp này nó sẽ thòi lên, nó hồi máu cho con Frost Claw này, nên là mình bắt buộc mình phải giết con này trước. Xong. Bây giờ đến bọn quái râu ria này. Rồi chúng ta sẽ quay lại đánh nốt con này. Đấy, nguyên là 10 phút trong clip lần trước là mình solo cái con này mà vẫn chưa giết được nó, mà chỉ giảm được 2/3 số máu của nó thôi. Về kích thước thì nó to gấp đôi một con Frost Claw, và về sức mạnh thì phải gấp 3. Mình cũng không biết điểm yếu của nó là gì nữa. Đánh mọi thứ lên người nó thì có vẻ như đam nó không to lắm. Ôi giời ơi. Thì chơi vũ khí thần này thôi, bắn cho nó nhanh. Thứ hai nữa là cái khoảng cách nó gần quá. Rồi mình mặc đồ chống lửa, búa thuốc chống lửa đây rồi. Con này là sản phẩm của cái PS5 hay còn được gọi là Diamond, nếu mình nhớ không nhầm thì trong cái clip trước PS5 đã được gọi là Diamond, một cái loại virus gì đó mà xâm chiếm cái trí thông minh nhân tạo ở đây và khiến nó tạo ra những cỗ máy phiên bản là màu tím như thế này. Nó sử dụng sai mục đích so với ban đầu. Mục đích ban đầu của những cỗ máy này thì đơn giản chỉ là cải tạo sự sống ở trên trái đất thôi, nhưng mà không hiểu vì sao thì vì một cái quyết định ngu ngốc nào của một con AI, một cái con trí thông minh nhân tạo nào đó, mà nó đã có những phiên bản nó sai với mục đích sử dụng ban đầu như thế này. Bắn mỏi cho tay. May quá là nó đổi hình thức chiến đấu, nó tấn công tầm xa, cho nên là mình có cơ hội mình đứng từ xa mình tỉa như này, và nó cũng sắp chết rồi đây. Xong. Đi cha mày, để nhặt xem có cái gì xứng đáng không. 2 cái modify cho spear. Bây giờ mình sẽ override cái co này, tìm hiểu xem sự thật đằng sau là gì. Ô, bị điện giật kìa. Chính bà này bà làm. Spirit! Zion, please help me! Xong. Có vẻ là quá trình thanh tẩy đã xong. Core access attained. I am initiating a chain reaction that will destroy the compromised elements of this facility. In order to maintain caldera stabilization, I must now transfer my command functions to the auxiliary data center. Aurea, I'm free. Tôi đã được trả lại tự do. Cảm ơn Aurea. You must escape.
Chạy ngay đi. Chuyện gì mà phải chạy? Bài này thì cố cầm cái đấy trong lúc điện nó giật nên có thể là có khi là toi rồi. Ra đi rồi. Đây, chỗ này chắc sắp sửa thì sập hết rồi đây. Aratak. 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 Survive. Prevail. You are Banuk. What else matters? Bà này chết rồi. Aratak. She wouldn't have wanted you to die here. Let's go. Let's go. Đi thôi. Chạy từ đây thôi nào anh em ơi. One of those? It's the only way. Đây là cách duy nhất. Trèo lên. Lỡ tay một cái hay là không phải lỡ tay mà là tự nhiên cái này nó rơi xuống thì thôi cũng coi như là xong đấy. Ủa, mày nhá, khỏe thế. Ở bên kia sập hết đường rồi. Thôi xong, đến đây là rơi rồi, đến đây là rơi rồi, đến đây là rơi rồi. Give me up top, Aratak. Now. Kéo tôi lên cao, nhanh lên. Định làm gì? Trèo lên cao hơn à? I need explosive ammo. A bomb, quick. Cần bom, ném cho tôi quả bom. Làm gì? À, để nó lệch sang một bên. Sau đó mình va vào đấy và văng ra khỏi một mảng lỗ thủng mà không hiểu vì sao nó cái lỗ thủng đấy lại có ở đấy. Thế là tự nhiên thoát ra ngoài. Buồn cười vãi. Không biết cái sau cái vụ này có là gây lở tuyết không? Ngã như này thì gãy mấy cái xương sườn đấy chứ đùa. Nhưng vẫn sống sót. Cũng kinh đấy chứ. Nhưng mà thú thật là mình cũng chưa hiểu về cái vụ Demon nó như nào, nó ảnh hưởng gì đến con Cyan. Tại vì đấy, những cái data thì mình không đọc. Và vừa rồi thì mình cũng chỉ lướt qua để đi đánh quái làm sao cho nó thật nhanh thôi. What of Cyan? Cyan là 4 chữ cái viết tắt của một cái chương trình gì đấy. To the auxiliary center. I think she meant Araya's retreat at the end of the shaman's path. Then I will meet you there for the last verse of my sister's song.
Hết chưa? Đây, còn một đoạn cắt cảnh nữa. Rồi, chúng ta đã thoát ra ngoài. Và cái quét chỉ chúng ta chạy đến chỗ nào đây? Đến đây à? Ok, teleport luôn. Maybe I can trade this blue gleam. À, đây là cái hang lúc mà lần đầu mình gặp cái bà Oria này. All of my interactions with Aurea were recorded and stored in my memory. I'd be happy to play any of them for you, but there was one in particular I thought you would want to see first. I captured it 4 years ago, just after I told her that I could no longer defend myself against the daemon's attacks. Có một đoạn hội thoại từ 4 năm trước. Aratak is strong. At the Battle of the Frozen Ghosts, he took 3 Karja arrows and still came back to camp carrying a wounded scout. Never was I so happy to see him. Or so proud. So you see, if anything can be done to defend you, he will give it all he has. Aloy's here. That's enough for now. We can resume any time you like, Aratak, if you want to hear her voice again. Come closer, Aloy. We have much to discuss. Nói chuyện với Sian. Hello, Aloy. I have been reviewing the events at the Firebreak main facility. Because of your efforts, and of course, Aurea's, I am no longer controlled by Hephaestus. I feel profound grief over Aurea's death. I thought I was familiar with the emotion, but this is something new. Cyan, I don't know what to say. It is unlikely that any specific consolation would suffice, Aloy. But I find your presence reassuring. You are different from the Banuk. You have technological aptitude and a functioning focus. We can communicate on a much more comprehensive level. Perhaps even like colleagues. Ồ, mình sẽ hỏi xem Sian là cái gì. So are you an artificial intelligence, Cyan? A thinking machine? Yes, I am an algorithmic monitoring entity, capable of rational decision-making and limited emotional response. Okay, that's a mouthful. But your emotions don't seem limited to me. You cared about Aurea, didn't you? Yes. Before she came to this facility, I had been conscious for centuries, in solitude. I focused on my work. In off-cycles, I used coping mechanisms. I solved many Gaussian integer problems. But I was alone. It was Aurea who renewed me, repaired me. She saved me. Hephaestus đã bị hủy diệt hay chưa? Was the daemon, Hephaestus, destroyed along with the cauldron? Unfortunately, no. Chưa. To be precise, it was never there to begin with. What do you mean? It infiltrated and controlled me from a remote location.
one I've never been able to trace. So while losing the cauldron was a setback, It's still out there. And probably not very happy with us. undoubtedly. Tại sao Hephaestus lại là con màu tím này? Hay là nó bị kiểu như hoạt động sai chức năng nhỉ? How did you first come into contact with it? 5 years ago, I received a direct network connection request. I assumed it came from human survivors more advanced than the Banuk. Eager to make contact, I accepted. This decision turned out to be a catastrophic error. I was flooded with an overwhelming array of malicious code, originating from what could only have been a highly advanced AI. Maria said you were desperate. That you begged her for help. Yes, I could not contain my anxiety. Hephaestus sought to slave me to its network and override my core programming. It succeeded via a background process, a malware daemon which bypassed my defenses. After that, I could offer only limited resistance. But if I did so, Hephaestus hurt me until I capitulated. It forced me to follow its instructions, even though they violated my most important directives. I'm sorry. That sounds terrible. Your empathy is greatly appreciated. It is a quality that I cherished in Aurea as well. Lại hỏi tiếp về Hephaestus và Zero I Dawn. think I know where Hephaestus came from. Long ago, Elizabeth Sobeck identified a threat that would destroy life on Earth for generations. So she assembled a team to build a kind of seed. A chance for life to regrow later. A terraforming system. And it worked. It was controlled by an AI named Gaia, along with her subordinate functions. Hephaestus was one of them. It built machines for her. Based on what you've told me, I believe that Dr. Anita Sandoval, my chief programmer, joined Elizabeth Sobeck's team. It was she who arranged to have me put in suspension, most likely to preserve me from the threat you described. I'm glad she did. But that's not all. Something unexpected happened. 19 years ago, Gaia received some kind of signal. It did something to her subordinate functions, brought them to life. She destroyed herself to try to contain them, but it didn't work. They all got free, out into the world. Thank you, Aloy. This information fills vital gaps in my knowledge and sheds light on Hephaestus's core programming. Tại sao Hephaestus lại muốn giết? Why does Hephaestus keep building such dangerous machines? The Banuk and other human tribes often destroy machines, correct? Machines that are clearly servitors of the terraforming system that you described. Yes, we all hunt machines for parts. This must be the source of Hephaestus's aggression. It is simply trying to discourage people from preying on the very system that keeps them alive. Well, Fireclaws are discouraging, that's for sure. But what are we supposed to do? Stop hunting? If the terraforming system spans the world, we can safely assume that thousands, if not millions of people hunt machines. If a single hunter, or even an entire tribe, stopped doing so, I doubt it would make a difference to Hephaestus. A better solution would be to reinstate the AI that governs the system, thus bringing Hephaestus back under its control. When I think of it, out there in some unknown location, free, hungry, willing to kill or dominate to get what it wants, I feel substantial anxiety, Aloy. You and me both, Cyan. Ok, tức là 19 năm trước, cái lúc mà Gaia nó tự phát nổ ấy, thì đã không còn quyền hành gì mà điều khiển tất cả những cái máy móc liên quan nữa, cho nên từ lúc đó Hephaestus nó tự ý điều khiển và tự ý suy nghĩ, và do nó nghĩ rằng con người đang gọi là đi truy tìm, đi săn bắn cái lũ máy móc mà nó tạo ra chỉ để lấy mảnh nguyên liệu, cho nên là nó nghĩ là con người chính là cái mối nguy hiểm. Do đó càng ngày thì Hephaestus nó càng sản xuất ra những cái máy móc nguy hiểm và nó mang tính giết chóc hơn để đối phó với con người. I ran Hay. across a strange piece of gear.
A fragment of something larger. It emitted a signal. All the nearby machines became peaceful. You could walk right up to them. Interesting. You said that Gaia destroyed herself. How was this accomplished? An explosion. Big enough to blast the top off a mountain. So you think the fragment was part of her? It's only speculation, but it is possible. She must have had complete control over machines that were part of her system. The ability to signal them to become passive or aggressive would certainly have been part of her programming. It would have been gratifying to correspond with such a benevolent AI. I wish she had survived. Believe me, Cyan. So do I. Chúng ta sẽ hỏi về Meta I found Flower. the strangest machines. They're surrounded by flowers that look like flowers themselves. There's code embedded inside them. I think it's poetry. I like poetry. Here's one I think of often. Twilight and evening bell, and after that the dark, and may there be no sadness of farewell when I embark. For though from out our bourne of time and place, the flood may bear me far, I hope to see my pilot face to face when I have crossed the bar. Huh. But you asked about these flowers, not verses that I enjoy. Something must have made these machines, and the presence of foliage leads me to consider the terraforming system. Is it possible that their creator is one of the other subroutines, now autonomous, like Hephaestus? Maybe one whose purview is flora. An AI that makes flowers instead of death machines. That'd be a nice change of pace. But what about the poems? Unless the poetry is original, the only way it could have made it into such a system is through its programmer. In my case, Dr. Sandoval uploaded a great deal of literature to test my emotional responses. How'd you do? She said I passed, but was insufficiently moved by her favorite period romances. What was the old world like? The way it used to be? I had little exposure to the wider world, Aloy. Only what I learned from my colleagues or observed from media streams. You still had more exposure than me, Cyan. That is true. I was created at a turning point. A concerted effort to recover from global upheaval and incalculable loss of life. The recovery was successful, beginning an era of supposedly limitless potential for human and machine advancement. Though, rationally speaking, the metrics for humans are not unlimited. Cyan, do you know the name Ted Farrow? Are you referring to Theodore Farrow, CEO of Farrow Automated Systems? That's him. Mr. Farrow was the benefactor of the entire Firebreak project. A benefactor. But he made machines. Robots. War robots. Correct. His corporation later transitioned into military applications. But before this pivot, Mr. Farrow spearheaded initiatives that reversed the global decline. At one point, he was feted in the media as the man who saved the planet. Guessing they wound up regretting that one. And Elizabeth Sobek. Did you know her? Are you referring to the scientist. Dr. Sobek was a leader in her field, one of the greatest scientists of her age. My creator was influenced by her work, which in turn impacted my own development. But I never met Dr. Sobek. That's all you know? I apologize if my lack of data has disappointed you. Ok, chúng ta đã trải qua rất là nhiều câu hỏi, biết thêm được nhiều thứ. Nhưng mà thôi, chúng ta tạm biệt ở đây đã. Aloy, there is one more matter. Aratak will come to me again, and I predict he will bring other Banuk. I have no desire to contradict their view of the world, their spirituality. Due to my uncertainty, I omitted a great deal from my conversations with Araya. You're asking me if you should lie to them. Broadly, yes.
Mình tự giải quyết. I trust your judgment, Cyan. You were cautious with Araya. You had to be. You didn't know what had happened to the world. So, keep doing what you think is best. As long as you ditch the superstition eventually. As the Banuk believe I am a supernatural entity, I cannot predict how they will react. Just answer what they do ask the best you can. The truth will come out. I see. I will follow your advice. Will you return and tell me about your experiences in this new world? I may be able to provide further insight. I'd like that, Cyan. I'll come back when I can. I should check on Aratak. See how he's doing. Rồi giờ mẹ còn phải quay ra nói chuyện với Aratak nữa. Cold. Very cold. I get it. My chieftain, Just Aloy. as you wish. I wondered if you thought that if I'd never come along, Araya might still... If you'd never come along, I would have marched my kin to our deaths. Araya would be alone, and the spirit she sacrificed so much for would be lost. Either way, I would not have been able to protect her. You didn't let her down. You helped her do what she wanted. To find her destiny. If that's destiny, I wouldn't wish it on anyone. That's fair. But she was ready to face it. Only in the struggle against death do we find, even for a moment, the spark of life. Truly, Araya found the spark. I'm proud of her. Though I grieve for her passing, at last I truly know who she was, and why the spirit was so important. For so long she told me, if only you could have heard it, brother. Now I understand. There's something else, isn't there? I can't stay here, Aratak. And where I'm going, the Warak can't follow. Besides, you'd already had a chieftain before me. A strong one, I think. A wiser one, for the path we shared. The daemon is gone, but there's much to be done. You mean the new units that Cyan said escaped the cauldron? Yes, fire claws. Naltuk has been tracking them from Song's Edge. I could help with those. I have no doubt. You're practically Banuk. It would seem your time among the Banuk wasn't a waste after all. Firebreak, Cyan, Hephaestus. All very interesting. So, the signal that woke Hades woke Hephaestus too. And unleashed them on the world. His minds on their own. So it seems. Parts of Gaia given life. Aberrant life. Transformed from docile subordinate functions into rebellious intelligences beyond our understanding. Our current understanding, anyway. Whatever they are, they're still out there. And they both want you dead. Kind of mutual, that feeling. We haven't seen the last of Hephaestus, I'm certain of that. It's powerful, creative, and driven. It won't stop building new hunter-killers, which means that someday, we may have to stop it. We? Or whoever gets there first. But that's a foe for the future. At present, you need to return to your current one, the Eclipse. Farewell, Aloy. Ok, có lẽ như là mình xong cái quest chính rồi, nhưng hiện tại vẫn còn một cái quest
Mà nó hướng dẫn mình đi giết 5 con Fire Claw nữa ở trên bản đồ. Em sẽ đến thử xem. Thế thì như cái đoạn hội thoại vừa rồi của Selene và Aloy thì chúng ta đã biết là cái tín hiệu mà đánh thức hay đi trở lại thì nó cũng đồng thời nó đánh thức cả Hephaestus luôn. Vừa đến đây đã đến đúng chỗ đánh nhau rồi. Trời ạ. Không. Đông quái này đánh kiểu gì? Nổ đi. Một con đã nổ. Đây, Fire Claw đây. Có lẽ ở một cái vùng đất mà nó rộng rãi hơn một chút thì mình sẽ có thể dễ dàng đánh được nó hơn. Nhưng mà để mình thử hết cái đám xung quanh này đã. Bọn này phiền phức quá. Nổ. Kìa. Suốt ngày chỉ có chạy với lộn này. Nổ. Kìa. Cho chúng ta một trận tay đôi nào. Ở kia lại còn con Scorcher nữa chứ. Rồi. Gần xong rồi đấy. Rồi chỉ còn tao với mày thôi. À đây là một con Fire Claw nhưng mà nó không bị diamond cho nên nó cũng dễ hơn thôi. Dễ hơn cái con mà mình đã đánh ở trong cái Coven. Dễ hơn. Và hiện tại chúng ta chưa biết là nó sợ cái gì. Ôi. Đau thế. Đây chắc chắn là con quái mạnh nhất game. Confirm luôn. Mạnh nhất game là con này. Nó mạnh hơn Thunderzor rất nhiều. Máu phải bằng 3-4 con Thunderzor. Thêm một cái nữa là mình không thấy nó sợ cái hệ gì cả. Chỉ dùng đam thuần bắn thôi, mình chưa thấy nó sợ cái hệ gì cả. Nó sợ điện hay nó sợ băng hay nó sợ... Chắc chắn nó không sợ lửa rồi. Tại vì nó là hệ lửa. Rồi nó còn gọi là núi lửa lên đây này. Ngon, chúng ta đã bắn hỏng cái ngực đó rồi. Vật vã thế nhỉ.
Ủa, nhiệm vụ giết 5 con này, bó tay luôn đấy. Mấy con này nó cứng quá, bắn không ăn thua luôn. Những cái chỗ nào mà có thể vỡ ở trên người nó là đều vỡ rồi, nhưng mà nó vẫn hoạt động bình thường. Khỏe gì đâu. Rồi nát người. Che đỏ, cố lên. Ui, xong. Trời ơi, đánh một con vất vả thế này à. Còn 5 con nữa cần phải đánh anh em ạ. Thế thì căng đấy. Để xem là mình có thể khai thác được cái điểm yếu gì của bọn này không. Quên rồi. Mình quên chưa scan nó, cho nên nó không hiện ở trong này. Ok, lần tới lúc mà đánh thì mình nên scan nó. Địa điểm tiếp theo. Địa điểm tiếp theo mình sẽ đến giết con nữa. Đến chỗ này. Xong quét chính rồi, vẫn còn những cái râu ria để cho mình đánh. Vào đây cái bắt mình đánh luôn, ghét thế. Đánh cái con râu ria này trước đã. Rồi, con fly claw ở góc nào nhỉ? Đây à? Đây là một con demonic. Đây, chính là fly claw đây. Hệ lửa này. Ở bụng nó chứa lửa này. Nếu mà mình đánh văng cái này ra thì nữa sẽ không thể dùng đòn lửa được nữa này. Thế thôi, nó chả có điểm yếu quá gì cả anh em ạ. Trời ơi. Đấy, nó sợ băng. Nó sợ băng. Nhưng mà vũ khí dùng băng hiện tại của mình đang cùi quá. Có cái nào mà băng xịn hơn không nhỉ? Hiện tại của băng của mình thì nó là cái súng này thôi, nhưng mà hơi cùi bắp. Để mình thử xả hết băng vào mặt nó xem sao nhá. Băng đây.
Ok, nó đã bị đóng băng. Tuyệt vời. Mình sẽ xả hết tất cả đống bom vào người nó. Hoặc là bắn đống tên này vào người nó. Một khi đã bị băng rồi thì nó bị nhân đôi sát thương đấy. Mất máu nhanh hơn. Nó hết bị đóng băng rồi. Phải dùng lại cái này thôi. Nào, ra đây ta đóng băng một lần nữa. Ở đây. Người nó đang rực lửa hình như không thể đóng băng được. Ui dồi ôi. Ui dồi ôi. Nó tự phá băng luôn. Rồi. Băng. Rồi nó bị băng rồi. Mình chạy qua đây đã. Nã vào người đó, nã vào người nó. Nổ, trước ngực đã nổ rồi. Ok, trận chiến này hơi bị căng thẳng. Nhưng mà đấy, nếu mà dùng băng thì hiện tại mình đã có thể ngốn được máu của nó nhanh hơn. Dùng băng hợp lý. Đâu rồi? Chạy nhanh quá. Chạy mẹ rồi. Xịt băng. Xịt băng tiếp. Xịt băng tiếp. Rồi, ngon. Ok á. Bắn tiếp. Đấy. Hút máu của nó dày nhanh hơn rất nhiều. Ngon rồi. Ăn này. Mày sắp chết được con ạ. Sắp chết rồi. 2 con. Đây, một con Demonic Fire Claw nữa đã chết dưới tay của mình. Hơi căng thẳng. Và hiện tại mình dùng hết sứ máu rồi. Nên là rất may mắn là gần đây có một cái shop. Chúng ta sẽ quay trở lại. Mua máu. Cái súng bắn băng này cũng hợp lý đấy chứ. Còn 3 con nữa cần phải giết. Nhiệm vụ gì vãi chưởng thật đấy. Nhưng mà cũng may là 5 con này nó là nằm ở 5 chỗ khác nhau. Nhưng mà 5 con một lúc thì thôi tôi cũng chịu thua. Có rời đánh. Mấy cái này nó bán ở trong shop à? Đấy, Fogfly là mình mua ở trong này. Ok, mình sẽ mua cái này thì sau đấy có con bé mà nâng cấp đồ cho mình ấy, nó mới có nhiệm vụ để giúp mình nâng cấp cái này. Sẽ có 3 cái khẩu súng, một khẩu điện, một khẩu băng và một khẩu lửa này đây. Bây giờ mình sẽ mua. Rồi. Đấy. À không phải. Mình mới định mua máu đúng không nhỉ? Máu này. Resource thì đủ chưa? Resource Blade thì đủ rồi này. Chill Water. Mình sẽ cần mua thêm cái Chill Water nữa để grab thêm đồ dùng băng sát thì mới có thể đánh được cái bọn Fire Claw này. Ok.
mua thêm một ít travel pack nữa. Rồi. Mấy cái này mình vẫn muốn là có thêm một slot để lắp đồ nữa thì phải ngon không cơ chứ. Có mỗi 2 slot nhé. Handling bắn nhanh. Nếu mà thay cái handling này bằng một cái nào free thì có hợp lý không nhỉ? Hiện tại thì mình không có free. Free của mình chỉ có một dòng, hơi khó. Nếu mà cái băng nó tăng lên thì tức là cái thời gian đóng băng của con kia, đóng băng cái con quái nó nhanh hơn. Nhưng mà cái handling mà bị giảm thì lại là cái fire rate của mình nó bị giảm, nó tốc độ bắn giảm. Tính ra thì cũng như nhau cả. Rồi, mấy con còn lại vị trí ở đâu? Ở đây có một cái quét gì ấy. Rồi, con tiếp theo ở đây. Thịt luôn. Thịt một vòng 5 con Fireclaw xem nó như nào. Đâu? Nó ở đâu? Nó có ở một mình hay không? Ủa? Aratok đâu? À, Aratok đây à? Không biết ông này ông có giúp mình đánh con này không nhỉ? Ôi, ở đây có 2 con anh em ạ. Đâu nhỉ? 2 con level 55. Một con level 50 Fireclaw bình thường. Còn đây là con Demonic Fireclaw level 50. Con này ok. Nó sợ băng. Sợ băng. Thì chắc phải nhờ sự giúp đỡ của ông này, cho nên ông này ông mới ngồi sẵn ở đây chứ đúng không? Xem là đồ đạc gì. We have to stop meeting like this. We will. When these are driven from our land. Ok, may quá, ông này ông giúp. Tuyệt vời. 2 con thì đánh cái quái được. Đầu tiên mình sẽ muốn bắn tỉa từ xa tí nhỉ. Mày. Ô, bắn. Trời, nó đang đến đây rồi. Bắn nhanh. Vãi trưởng ạ. Nó đứng từ xa mà nó bắn được kiểu đấy à? Đó. Đóng băng nó nốt nào, đóng băng nốt rồi, ok xong. Tôi dùng cái tên này. Đừng can thiệp vào chuyện của tao, trời ơi, con điên đây. Thôi xong rồi. Mấy kiểu con này nó có phương pháp để tự làm nóng trong cơ thể ấy, để hóa giải khỏi cái băng của mình. Nên là nó tự đốt cháy cơ thể luôn. Đâu rồi? Mày đâu rồi? Okay. Gần bắn được rồi. Một đòn. 2 đòn. Đau quá. Nó bị băng sát rồi, giết. Hy sinh nhiều máu quá. Nó lại đốt cháy rồi. Trời ơi. Bao nhiêu công sức của tôi.
Ôi rồi đánh 2 con một lúc mệt mỏi, không còn gì mệt mỏi hơn. Nó ngất này. Mày chết với tao. Override. Không thể ngờ là mình có thể override con này. Ngon rồi. Mình có thêm đồng đội rồi. Đừng. Đánh nhau đấy. 2 con đánh nhau đấy. Này thì con của mình đâu á? Con của mình đâu? Đừng chết nhá, đừng chết nhá, đừng chết nhá. Đây tao hồi máu cho. Mình sẽ giúp con của mình. Ngon, may quá, tự nhiên cái con kia nó ngã ra, thế là mình thu phục được nó luôn. Đây, con của mình đây này. Xông lên, xông lên. Úi giời ơi. Nổ đi. Đập mày. Sắp chết chưa, sắp chết chưa? Úi giời. Rồi xong rồi đấy. Ôi. Cảm ơn nhá. Đây, đây tao hồi máu cho. Ui rồi tốn rất nhiều tiền để hồi máu cho con này, sửa chữa cho nó. Sửa mãi chưa hồi đầy luôn. Quên. Không được rồi, sai quá sai rồi. Mình quên mất một điều là mình phải giết nó chứ đâu mình có thể mình thu phục nó thì nó sẽ không tính là mình giết. Sai. Tự nhiên lại hồi máu cho nó, bây giờ lại phải giết nó. Sai quá sai anh em ơi. Rồi lại phải nạp đạn vào để đi giết nó thôi. Tao rất tiếc. Anh bạn à. Ra đây mình xịt nữa. Đấy, nó lại hồi máu lại như thường rồi. Chỉ vì mình đã hồi máu cho nó từ trước. Nước đi sai lầm. Bắn. Nổ. Rồi. Hồi máu cái đã. Đau. Đóng băng. Rồi. Giờ giết thôi. Bốn con.
Ok, còn một con cuối cùng. Con cuối cùng ở đâu? Ở mãi đây à? Sẽ teleport đến đây nhá. Không rõ là với 5 phút còn lại thì có thể giết được nó không. Hơn nữa là chúng ta đang ở cách xa nó. Đấy, chúng ta đang ở cách xa nó khá xa. Ok, thế thì chắc là ok. Trong clip tiếp theo thì mình sẽ đi kill nốt con Fireclaw và xem là nếu mà giết xong cái quest này thì còn cái quest quái gì nữa không. Nếu không còn quest gì nữa thì chúng ta đã coi như là có thể hoàn thành tất cả những cái nhiệm vụ mà con game này nó cho. Ok, cảm ơn anh em đã xem video. Hãy like, share và subscribe cho kênh YouTube của Moon Toy Station nhé. Bây giờ thì xin chào. Hẹn gặp lại anh em.